Okay, welcome back to another video by Johnny IELTS. And here we have a few students from class IELTS 41. They are doing the last part of Unit 24. It's about climate change. Climate change. Sorry, Okay, the say again. it's not good. The sound is not good. Okay, how about now? Is it good now? Yeah, it's better. Okay, much better, I think. Okay, I understand now because I've been doing a lot of recording, so I know what to do sometimes. But I need my student to tell me like if it's good or it's bad. Okay, hôm nay chúng ta sẽ học tiếp cái phần climate change của cái bài số 24 về môi trường nha mọi người. Nó nói về biến đổi khí hậu. Các bạn để ý cái từ này, nó là climate, chứ không phải là climate nha. Nó là cái âm schwa, âm thứ hai là âm yếu hơn. So the second sound is schwa. So climate, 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 climate change, climate change. Âm DZ làm sao á? Climate change. Sự biến đổi khí hậu. So we have a lot of problems with the environment these days. Chúng ta có rất là nhiều vấn đề với môi trường bây giờ. So can you name a few? Các bạn hãy cho một số cái tên của những vấn đề môi trường đi. Like what do we see every day, every year? Mỗi năm miền Trung có gì chẳng hạn. Like what happened to the central region of Vietnam, for example. So what do we have every year? Vùng miền Trung của Việt Nam có gì? Yeah, floods. Very good. Flood. Lụt lội. Storms. Bão tố. Yes. Lở đất. We have landslide. Landslide. Nó gọi là lở đất. Tức là đất tự nhiên nó lở ra xong rồi nó trôi theo dòng nước. So it means like the land they just break apart. They break apart and then they just go together with the river flows. Very dangerous. Because why? Houses, humans, cattle, anything can go together with a landslide. They would be swept away. Swept away. Bị cuốn trôi đi mất. Swept away. Swept. So it comes from the word sweep, you know. Quét. So it comes from the word sweep. Swept. Swept. Everything can be swept away. Okay. So how about mỗi năm được cái tin bão số mấy? Every year we hear about big massive storms. Những cái cơn bão rất là lớn. We have monsoon. Typhoon. Yes, monsoon là cái monsoon là áp thấp nhiệt đới. So monsoon is basically when it's really cold and you see winds a lot and rainy weather. Khi mình rất là lạnh, mình thấy gió thổi vi vu và có mưa nữa. Có thể do áp thấp nhiệt đới. This is monsoon. Typhoon. Wait, how do you write typhoon? Typhoon, right? O-double-O-N. Double N. Ah, okay, typhoon. Sorry, sometime I forgot. You know where this word come from? It's a Chinese word. Cái từ này là từ tiếng Trung Quốc nha. Thai là đại, là lớn. Thai means big in Chinese. Phong, you know, phong means like wind. Đại phong, gió lớn. So typhoon it's a Chinese word. Typhoon, những âm hai nha. Typhoon. Gió lớn. Tức là bão tố. Typhoon là cái gì, gọi là gì ta? What is typhoon nhá? Cuồng phong. Cuồng phong, đúng rồi. Cơn cuồng phong. Okay, very good. It's like very strong winds. Cuồng phong, very good. What about the north of Vietnam? Miền Bắc Việt Nam thì bị gì? So what happened to the north of Vietnam? What do we have?
Drought. We have drought. Very good. Drought. Ow nha. Drought. So drought là hạn hán. So what drought can kill the crops, and then it leads to famine later. Famine. Đói. Nạn đói. Famine là nạn đói lớn á. It's like massive starvation. Very big starvation caused by drought, because people cannot grow crops anymore because of famine. No water, the land dries out. Cái đất nó dries out, nó khô cằn luôn á. And nothing can be grown there. So famine happened after that. Okay, what else do we have in the north? Người Bắc còn nghĩ không ta? Một trong những cái khủng khiếp nhất nữa đó là cái thời tiết mà gọi là nồm á, ngoài Bắc á. No. So one of the craziest kind of weather I think in the North Vietnam is like it's really wet, extremely wet, but it's very cold. Khí hậu cực kỳ ẩm ướt mà nó lại lạnh nữa. So you feel Humidity. extremely cold. Sorry. Ẩm gọi là gì? Humidity. High humidity, độ ẩm cao. And what else do we have? And it's really cold. It's just it's freezing cold. It's freezing cold. Lạnh mà lạnh như đóng băng luôn á. Lạnh cống luôn á. So it's extremely cold. Okay, what else do we have? When it rains, khi mà trời mưa thì sao? When it rains, how do you feel on your skin? Mình cảm thấy thế nào khi mà mưa rớt xuống da? Bẩn. It feels dirty, right? It feels dirty when it rains on your skin. True. Nhưng mà cái mình muốn nói đến chính là mưa axit. The thing I want to talk about is acid rain. Ủa có thầy. Có nha, mưa axit. It's rare in Việt Nam. Acid rain, mưa axit. Nó xảy ra khi mà cái bầu không khí nó rất là ô nhiễm, có chứa CO2 và SO2 nhiều do cái hoạt động của con người và các nhà máy nhiều. Thì khi mưa rớt xuống, nó sẽ phản ứng ngay lập tức với cái khí đó và nó tạo thành H2SO3 hoặc là H2CO3, tức là axit nhẹ. So basically, this is acid rain. You learn it in high school already. So when the air is very polluted with CO2 or SO2 gases from human activities, the rain, which is water, react immediately with it, creating weak acids. Nó tạo ra những cái axit yếu. They're creating weak acids. And then when it drops on your skin, you can feel the burn. Các bạn sẽ cảm thấy được cái sự mà nó đốt cháy trên cái da, giống như là you can feel the burn, yeah. Mặc dù là nó không có đến nỗi mà kinh khủng lắm, nhưng mà nó gây hại da nha mọi người. Cho đó lý do tại sao mà khi mà đi mưa về là phải tắm cho kỹ là như vậy đó. Even though like the acid may not be too strong, but slowly it destroy your skin. Từ từ nó destroy nha, nó tiêu hủy cái da mình rất là ghê nha. So basically, after you go back home from a rain or something like that, be sure to take a shower, okay? Yeah. Now, so next one, let's go to 1.9 now. What do we have? We have natural disaster. Nó gọi là thảm họa thiên nhiên. So I want to talk about the word disaster for a moment. Disaster means the same as catastrophe.
catastrophe, thảm họa. So the adjectives is also similar too. Cái tính từ nó cũng giống nhau. So we have the disastrous. Disastrous. Tính từ disastrous là mang tính thảm họa. Disastrous. So the other one is catastrophic. Nhớ âm 3 nha. Catastrophic. Catastrophic mang tính thảm họa. Thật thật cái nhấn âm. So catastrophe and catastrophic. Catastrophic. And catastrophe. So okay, catastrophic. Catastrophe. Okay. So now natural disasters, những thảm họa môi trường. So we have a lot of them. Acid rain, we have landslide, lở đất, we have drought, hạn hán, we have flooding or floods, lụt lội. What else do we have? Có gì khác? Typhoon. Sorry. Băng tan. Melting. The melting of the ice cap. Sự tan băng ở vùng cực. Đó là thảm họa môi trường đấy. So this is a natural disaster, the melting of the ice cap. Cái cap nó giống như là cái lớp băng nó phủ xung quanh cái vùng đó vậy đó. It's like a layer of ice that surround the region. And the melting the ice cap, it's a massive problem. Một vấn đề rất là lớn luôn á. Because it increases the sea level. It increases the sea level. Mực nước biển nó tăng lên. And then what would happen? Coastal cities, những cái thành phố ven biển, will eventually disappear. Những thành phố ven biển từ từ sẽ biến mất hết, tại vì cái mực nước biển tăng lên nè. So basically because the sea level increases, it will lead to the disappearance of coastal cities. The disappearance of coastal cities dẫn đến sự biến mất của những cái thành phố ven biển. Okay, well, next word we have is pristine. Nhấn âm 2. Pristine. Nhấn âm 2 và cái âm thứ hai là nó kéo dài đó nha. Pristine. Nguyên thủy là làm sao? Chưa có bàn tay con người đụng vào. So pristine, it's when it's totally natural. Khi nó hoàn toàn tự nhiên, when it's totally natural and no human intervention. Không có sự can thiệp con người. No human intervention. Không có sự can thiệp của con người. No human intervention yet. Like for example, the Amazon forest, it's still pristine, but slowly it's dying because of human, intervention. Nó đang chết dần đi bởi vì những sự can thiệp con người đó. Where else? Vietnam used to have a lot of forests, but a lot of them died already because of human intervention. So it's no longer pristine. Nó không còn pristine, nó không còn nguyên thủy. Okay, next one we have industries. Những âm đầu nha các bạn, cái từ này lúc nào cũng là industry hết nha. Industry. So this one is industry. Để được. Industry and industries. Những ngành công nghiệp. Industries. Yes. And we have the adjective is industrial. Tính từ industrial thuộc về công nghiệp. Okay. Industry and industrial. Okay,
Next word we have is exhaust. Exhaust. Cái từ này hay bị đọc sai lắm nè. Ex là ig, ex và exhaust là z o s t, exhaust. Exhaust. Exhaust system. This one is exhaust. Exhaust system. Hệ thống xả thải. So an exhaust, it's something where you see the smoke coming out. Một cái gì đó mà bạn thấy smoke, khói, smoke coming out of there. Ống xả thải, ống xả của cái xe hơi, xe máy. So we have the exhaust of cars, we have the exhaust of motorbikes, of factories. Okay, dependence is the next word that we need to fill in here. Các bạn phải điền vào những cái từ này vào trong cái text này. So dependence, sự phụ thuộc. Next one is natural gas. Khí đốt tự nhiên. Natural gas, khí đốt tự nhiên. Lại ví dụ như là khí đốt tự nhiên chúng ta có gì? So natural gas we have propane, butane, methane, propane, butane, ethane, you know those things. So natural gas we have methane, CH4, CH6 là ethane, C2H6, propane is C3H8, and butane is C4H10. Mấy cái đó để làm cái gì? Để mà cắm trại, mấy cái bình ga cắm trại á. Và mấy cái bình để mà mấy cái nồi lẩu, mấy cái chỗ mà quán ăn á hay dùng á. So we use butane and propane normally in these gas canister. So when people go camping or go to the restaurants, sometimes we use these kind of gas canister. We burn these gas, natural gas to cook. Okay, để nấu ăn thôi mà. Now, next one is fossil fuel. Đương nhiên là nhiên liệu hóa thạch. Do you need to explain why it's called fossil fuel? Yes. Yes. Why it's called fossil? Tại sao là hóa thạch? Because it is made out of the corpses of billions of plants and animals for a million of years. And they become like rock, you know, a fossil. Cái xác chết của hàng tỷ sinh vật, động vật, thực vật qua hàng triệu năm nó bị chôn vùi dưới nhiều lớp đất, nó trở thành đá, nó trở thành là thạch, hóa thạch. So those corpses of many billions of animals and plants, they become fossil fuel after millions of years. Sau hàng triệu năm nó mới tạo thành vậy được nha. Okay, so they're called fossil fuel. Fossil fuel includes coal and petroleum or petrol là cái gì ta? Xăng dầu. We have dầu thô, crude oil, and so on. Vâng. Now, next one is emission. Emission. Sự xả thải khí. Thì đến từ động từ to emit. Những âm hai vậy các bạn. Emission. Xả ra. To emit, phóng thích ra. Phóng thích ra, xả ra cái gì đó. To emit something. Thì là emission, sự xả thải khí. Okay, next one is greenhouse gases. Khí của nhà xanh tức là gì các bạn? Là kính. Đúng, những khí thải nhà kính. Tại vì cái nhà kính là cái nhà để trồng cây, cho nên ta gọi là nhà xanh, greenhouse. Và trong nhà xanh đó thường có khí gì? CO2. Nó giữ cái nhiệt độ bên trong cái nhà kính đó lúc nào nó cũng ấm. Và trái đất thực sự mà nói
thì nó có quá nhiều CO2 như hoạt động con người, nó cũng có một cái hiệu ứng tương tự như vậy, người ta gọi là greenhouse effect. So basically, in the greenhouses, we have a lot of plants, and there are CO2 gas in there to ensure that the heat is trapped. CO2 ensures that heat is trapped inside. Cái nhiệt nó bị trapped, nó bị giữ lại bên trong. So it keeps everything warm. Nó giữ cho bất kỳ mọi thứ nó đều warm. Keeps everything warm. Đều ấm cúng. And the earth because of human activities. Bởi vì những cái hoạt động con người, we create a lot of CO2. Chúng ta tạo rất nhiều CO2, CO2. And there is a similar effect. Nó có một cái hiệu ứng tương tự như vậy, nó gọi là hiệu ứng nhà kính. So that's why everything is becoming hotter and hotter. Mỗi năm ngày càng nóng hơn. Alright. Okay, next one we have the word bio. Means là sinh sống. So the next word is diverse. Diverse là sự diverse là đa dạng. Diverse. Thì là biodiversity là gì? Biodiversity, what is that? Sự đa dạng sinh học. Đa dạng sinh học là sao mọi người mới hiểu từ này? How do you understand biodiversity? Đa dạng về loài. Chính xác. So there is a diversity in terms of species. A diversity in terms of species. Đa dạng về số loại chủng loài. Diversity in terms of species. Like we have so many different species. That is a diversity. Why is this thing important? Tại sao cái sự diversity này là quan trọng? Nó nuôi dưỡng trái đất. Think about it. Everyone affects each other. Tất cả mọi người, tất cả mọi thứ đều có ảnh hưởng lẫn nhau. Everyone, everything has an influence on each other. So, if one creature dies out, if one species become extinct, trở nên tuyệt chủng, every other species will be affected. Một con tuyệt chủng, tất cả những loài khác bị ảnh hưởng hết. If one species become extinct, every other species will be affected. Thầy quên cái S cho become nha. It becomes with S, okay? Alright, so we need to keep a biodiversity because of that. Và nó có loài sẽ cung cấp cái thứ này giúp cho loài kia nó sống tốt hơn. Like, one species can provide things that other species depend on to live better. Đó là lý do tại sao chúng ta cần sự đa dạng đó. That's why we need biodiversity. Now, so next word is fertilizer, of course. Fertilizer. Nó là gì ta? Phân bón, phân bón. Okay, toxic fumes. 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 Toxic fumes. Những khí độc hại, những khí thải độc hại. Fumes. Những khí thải độc hại. Toxic fumes. We have carbon. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Những âm đầu đi. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Carbon dioxide là CO2 đấy. So next word is extinction.
Thì hồi nãy mình có cái từ là to become extinct, nó đi theo một cái cụm nữa nha, các bạn không thể nào mà tách rời được nha. Đi theo cụm không tách được. To become extinct là trở nên tuyệt chủng. So the noun form is extinction. Sự tuyệt chủng. Rồi, tuyệt chủng tức là gì? Toàn bộ giống loài nó không có một con nào sống sót luôn. So it means that in that species, no creatures are alive. So we have the word creature. Creature là sinh vật. Còn cái chữ species là giống loài nha mọi người. Sinh vật và giống loài khác nhau chứ. Of course, creature and species are different. Okay, so next word is global temperature. Cái từ này hãy đọc sai nè. Temperature. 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 Chứ không phải là temperature đâu nha. Temperature. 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 Âm xoa đó, cái âm xoa đó. Temperature. Nhiệt độ toàn cầu. Global temperature. Okay, next one we have the word erode. Từ tiếp theo từ erode. Bào mòn cái gì đó. To erode something. Bào mòn cái gì đó. So the noun is erosion. Âm DZ nha mọi người. Erosion. My hair just everywhere now. Erosion. Erosion. Sự xói mòn đất. Sự erosion, sự xói mòn đất. Thì đúng rồi. Đất nó không có cây cối gì hết thì nó giữ, thì từ từ mưa xuống nó xói mòn hết. So when there's no trees, no forest. When there's no tree, no forest, the land will be eroded because there's no trees to keep the water when it rains. So that's why the land will slide. We have erosion. Next one. We have the word forest. So forestation. Forestation là sự trồng rừng. Sự trồng rừng ở forestation means like the act of growing trees into a forest. Hành động trồng cây thành một cánh rừng. The act of growing trees into a forest. It's called forestation. So deforestation là sự phá rừng. So the cutting down of trees. Cắt hết cây ở phá rừng. The cutting down of trees. Okay, so we have a lot of things here. I'll explain in Vietnamese first, okay? Giải thích tiếng Việt trước đi. As a human population soars, khi mà quần thể loài người tăng, dân số loài người tăng lên, so does need for transportation and energy. Thì cái nhu cầu cho cái đi lại và năng lượng cũng như thế, nó cũng tăng lên. For daily activities and production, cho những hoạt động hàng ngày và sự sản xuất. Traditionally, về mặt truyền thống thì sao? Chúng ta đã phụ thuộc vào cái gì đó. Ví dụ như dầu hỏa, than đá và cái gì đó cho hàng ngàn năm rồi. We have depended on what, such as petroleum, coal, and something for thousands of years. However, the scale of use has never been as record-breaking as in the 20th and 21st centuries. Tuy nhiên, cái tỷ lệ sử dụng nó đã chưa bao giờ là phá kỷ lục, mang tính phá kỷ lục như là trong thế kỷ 21-20. This something means that more and more something such as CO2, CH4, SO2, and NO2 are released during the burning of such fuels to produce electricity or energy to power our vehicles, to heat our homes, or to operate entire something. Điều này có nghĩa rằng
ngày càng nhiều cái gì đó, ví dụ CO2, CH4, SO2 và NO2 được thải ra trong cái chuyện mà đốt cháy của những cái nhiên liệu như thế để sản sinh ra điện hoặc là năng lượng, để mà power, để vận hành những cỗ máy, những phương tiện của chúng ta, để mà heat, để mà làm ấm những ngôi nhà của chúng ta, hoặc là những tổ ấm chứ, sorry, hoặc là vận hành nguyên một cái gì đó. These something don't just pollute the air we breathe. When combined with water droplets, they fall as something. This toxic precipitation in turn damages buildings, forests, and food crops. Những cái gì đó này không có chỉ làm ô nhiễm cái không khí chúng ta hít vào, chúng ta thở, mà khi mà được kết hợp với nước, những cái hạt nước, chúng rơi xuống như là cái gì đó. Cái sự precipitation trong hóa học là kết tủa, trong nghĩa bình thường có nghĩa là sự mưa. Cái sự mưa độc hại này theo lượt nó gây thiệt hại đến những tòa nhà, những cái cánh rừng và cái vụ mùa lương thực. Okay, precipitation in chemistry means like when you put solution together and then there's a white thing, there's the thing that settle down, you know. Khi mình cho hai solution trong hóa học, hai cái dung dịch vào với nhau mà nó settle down, nó rớt xuống bên dưới, nó tạo cái gì đó trắng trắng rớt xuống, nó chính là kết tủa. That is precipitation in chemistry. But in normal meaning, precipitation means raining. Nghĩa bình thường nghĩa là mưa thôi. Okay. These something are also typically pumped out of the something of cars, motorbikes, and airplanes, posing a serious health risk to humans and animals alike. Những cái gì đó nó cũng điển hình là được bơm ra khỏi những cái gì đó của những xe hơi, những chiếc xe máy và những chiếc máy bay, gây ra những cái nguy cơ sức khỏe nghiêm trọng đối với con người và động vật cũng như nhau, cũng như thế. Okay, the main contributors to contribute, you know, cống hiến. The main contributors, những cái gọi là nhân tố cống hiến vào, những cái nhân tố mà tham gia vào chính của cái được gọi là biến đổi khí hậu. The main contributors to the so-called climate change, an ongoing controversial topic in the last few decades, are something and methane, which both have an undeniable ability to trap heat. Những cái kẻ mà những cái gọi là những thủ phạm chính, hoặc là những cái chính yếu mà nó tham gia vào á, mà được gọi là của cái được gọi là biến đổi khí hậu á, nó là một cái vấn đề mà vẫn còn đang gây tranh cãi ở trong vài thập kỷ vừa qua. Nó chính là CO2 và methane, mà cả hai đều có được cái khả năng không thể deny được, không thể chối bỏ được, để mà nó hấp thụ nhiệt, nó giữ nhiệt lại. Once it cannot escape, the build-up of heat in the atmosphere causes the something to increase gradually, changing the seasons and the living conditions for many species on Earth. Một khi nó không thể trốn thoát được cái sự build up, cái sự mà tích tụ của nhiệt ở trong bầu khí quyển, nó gây ra cái gì đó để nó gia tăng một cách từ từ, thay đổi những cái mùa và những điều kiện sống cho nhiều cái giống loài trên trái đất. This results in the rapid loss of many species, leading to something which inevitably it's in mean no, exit or exit, you know, you cannot escape, exit, you cannot escape, which inevitably không thể thoát khỏi được, không thể trốn khỏi. Inevitably means unavoidably, không avoid được, không thoát được, không tránh được, have a negative impact on the something of our ecosystem, mà điều này không thể tránh khỏi có một cái tác động tiêu cực lên trên cái gì đó của cái sinh thái của chúng ta. 14 nè.
something has also contributed, nhớ đầu nha, contributed greatly to this global issue. Một cái gì đó cũng đã cống hiến rất là nhiều cho cái vấn đề toàn cầu này. As millions of hectares, you know hectare, right? Yes. So 1 hectare is 10,000 square meter. 1 hectare bằng 10.000 mét vuông. Square meters, 10,000 square meters. As millions of hectares of something forest are cut down to build to build cities, factories and farms, soil something, and floods have occurred much more frequently. Khi hàng triệu hectare cái gì đó, rừng gì đó, bị cắt xuống để xây dựng thành thị nè, những nhà máy và nông trại, cái sự gì đó của đất và những cơn lục lội nó đã diễn ra thường xuyên hơn rất nhiều. Farming has also polluted the land with artificial means man-made. It's not natural, it's man-made, được làm ra bởi con người, nhân tạo. Farming has also polluted the land with artificial somethings, pesticides and other chemicals. Rendering them. Render something means making them become something. Làm cho nó trở nên gì đó. Render something means making it become something. Gây ra cho nó, làm cho nó trở nên. Rendering them unusable after a while and turning them into semi-arid desert. Cái chuyện làm nông nó cũng gây ô nhiễm đất, và với những cái gọi là phân bón nhân tạo, những cái thuốc trừ sâu và những cái hóa chất khác, gây ra làm cho chúng không thể sử dụng được sau một thời gian, và biến chúng thành những cái hoang mạc, bán hoang mạc, những sa mạc bán hoang mạc. Tức là nó vẫn có cây nhưng mà nó đầy cát. It means there are still trees, but sometimes you see a lot of sand. This not only causes the planet to be less green. Cái dấu mà một nháy này nè, nó dùng để làm cái gì? Để nói là một cái hàm ý. Cái dấu này nè, nó gọi là dấu gì? Nó chính là inverted comma, dấu phẩy ngược, dùng để nói lên hàm ý hoặc là tên của một cái hạng mục nào đó. So this is not only causes the planets to be less green, but also forms part of the reason why something occur much more often than in the past. Điều này không chỉ gây cho hành tinh nó ít xanh hơn, mà cũng gây ra một phần của cái lý do tại sao cái gì đó nó diễn ra thường xuyên hơn trong quá khứ, so với trong quá khứ. Thường xuyên hơn so với trong quá khứ. Alright, so basically we have this picture, very bad one. What is in the picture? What is that? What do you see in the picture here, class? Các bạn thấy cái hình này là gì đây? Phá hoại rừng. Yes, it's a forest that has been chopped down. A forest that has been destroyed. Hoặc là chopped down, bị cắt xuống. Okay, let's do this one first, shall we? Rồi các bạn điền vào những cái từ này đi. Let's just fill these, complete the text with words from the box, please. 18 of them. Okay, I'll give you 4 minutes. Is it okay? 4 phút nha. All right, number one is, okay, let's do this one now. So 1.9, number one is fossil fuels. Các bạn ghi vào đi. Just write it down. Number one is fossil fuels. Number two is natural gas. Number three is dependence. Number four is greenhouse gases. Number five is, number four is greenhouse gases. Greenhouse gases. Number five is industries.
industries. Number 6 is emissions. Những sự xả thải khí, emissions. Number 7 is acid rain. Acid rain. Acid rain. Number 8 is toxic fumes. Toxic fumes. Number 9 is exhaust. ST nó thắng thế so với cái âm S cuối nha, nên mình không đọc là âm S cuối nữa, because S and T is a very strong combination, so it wins against the last S here. So we only say exhaust. Number 10 is carbon dioxide. Carbon. Âm 2 là âm số A nha. Carbon dioxide. 11 is global temperature. 12 is extinction. So từ chuẩn nha, extinction. 13 is biodiversity. 14 is deforestation. 15 is pristine. Những âm 2. Pristine. Okay, number 16 is erosion. Okay, 11 is fertilizers. Okay, 18 is natural disasters. Okay, you got it all? Rồi, xong chưa mọi người? Ready? 12 là gì thầy? Số 12 là extinction. 12 is extinction. Anything else? Số 9 là Number 9 is exhaust. Có S luôn nha. Exhaust with S. Because why? Number 9 is the exhaust of cars. Because we mean to say that every car has one exhaust, right? So many cars, there are many exhausts. Một cái xe hơi thì có một cái exhaust, một cái ống xả thải. Thì nhiều xe hơi sẽ có nhiều ống xả thải số nhiều. Alright, so exhaust. Anything else? System. Well, you can say exhaust system, yes. Có thể dùng chữ exhaust system cũng được nha. You can use exhaust system as well. Any question? Any problem? No. Alright. Okay, let's read now. Okay, chúng ta tập đọc này. Miss Diệu, please. As the human population soars. As the human population soars, so does the need for transportation and energy for daily activities and production. Traditionally. Traditionally, we have depended on fossil fuels. Depended on fossil fuel such as petroleum, coal, and natural gas for thousands of years. Coal. Nó kéo dài ra nha, tại vì nó là OA là nguyên âm kép nha, nó phải kéo dài ra. So coal and natural gas. No. Nature, natural. Nation, national. So, and natural gas. And natural gas for thousands of years. However, the scale of use has never been as record-breaking. Cẩn thận, cái này là danh từ record, kỷ lục. This is a noun. Record-breaking. Record-breaking as in the 20th and 21st centuries.
Record breaking nó là một cái từ mà một tính từ mà được tạo thành từ những thành phần nhỏ hơn á. So it's a kind of compound adjective. Phá kỷ lục. Tiếp này. As breaking, thank you, as the 20th and 21st centuries. 20. Cái số 20 TH đọc sao? 20th. 20th. Tại vì sao? Đọc 20 nó nghe kỳ lắm, cho nên người ta sẽ thêm một cái âm tiếp, đó chính là 20th. 20 doesn't sound right, so that's why we add an e there. 20th 20th and 21st centuries. Okay, khi mà cái dân thuộc thể con người nó tăng lên, source means increases. So there's a need for transportation and energy for daily activities and production. Dân số con người tăng lên thì cái nhu cầu mà vận tải và năng lượng cho những hoạt động hàng ngày và cái sản xuất nó cũng như thế, nó cũng tăng lên. Traditionally, về mặt truyền thống, tức là trước tới giờ chúng ta đã phụ thuộc vào những cái fossil fuels và những cái nhiên liệu hóa thạch, ví dụ như là petroleum, dầu hỏa, coal, than đá và natural gas, khí đốt tự nhiên, cho hàng ngàn năm rồi. Tuy nhiên cái scale of use, the scale of use the scale of use, tỷ lệ sử dụng, cái tỷ lệ sử dụng, tỷ trọng sử dụng á, nó chưa bao giờ mà phá kỷ lục đến mức như là trong thế kỷ 20, 21 hết đó. Tức là bây giờ nhiều lắm luôn á. Chúng ta sử dụng rất là nhiều cái nhiên liệu hóa thạch. Okay, let's continue, Miss Ma, please. Yes. Yeah. This dependence means that more and more greenhouse gases. This dependence. Okay, let's go slowly. Chậm thôi. This dependence means that. This dependence means that more and more means that okay. more and more. This dependence means that. This dependence means that more and more greenhouse gases, such as CO2, CH4, SO2, or NO2, are released during the burning of such fuels to produce electricity or energy. To produce electricity. To produce electricity or energy to power our vehicles. To heat our vehicles. To heat our homes or to operate entire industries. Entire, y ngắn R này. Entire industries. Entire industries. Entire industries. Industries. Hai cái S là Industries. Entire industries. Entire industries. Okay, the emissions don't just pollute the air we breathe. Pollute. Kéo dài xíu nha. Don't just pollute the air we breathe. Pollute the air we breathe. Cái chữ đề đó. Breathe. Okay, the air we breathe when combined with water droplets. When combined with water droplets. When combined with water droplets. They fall as acid rain. As acid rain. This toxic precipitation, nó gọi là precipitation. This toxic precipitation in turn damaged buildings, forests, and food crops.
These tán là these toxic toxic fuels. fumes. Toxic. These toxic fuels are also typically pumped Typically, out of the exhaust of of cars, cars, motorbikes, and airplanes, posing a serious health risk. To humans and animals alike. Okay, very good. Now, this sorry, I forgot. This dependence means that cái sự phụ thuộc này có nghĩa là gì? More and more number 4 is more and more greenhouse gases. Ngày càng nhiều khí nhà kính, ví dụ CO2, CH4, SO2 và NO2 nó bị thải ra trong cái quá trình đốt cháy, the burning of such fuel, trong quá trình đốt cháy của những cái nhiên liệu như thế này để sản sinh ra điện hoặc là sản sinh năng lượng để mà vận hành to power our vehicles to power our vehicles, to run our vehicles. Để vận hành những cái phương tiện của chúng ta, to heat our home, đi kéo dài nha, để sưởi ấm những tổ ấm của chúng ta, or to operate entire, hoặc là để vận hành gì, to operate entire industries, to operate entire industries, vận hành nguyên cả những ngành công nghiệp. These toxic fumes don't just pollute the air we breathe. Số 6 là number 6 is emissions, sorry. These emissions, những cái sự xả thải này, nó không chỉ làm ô nhiễm cái không khí chúng ta hít thở vào. When combined with water droplets, khi mà kết hợp với những cái hạt nước water droplets, khi mà kết hợp với những cái hạt nước thì làm sao? They fall as number 7 is as a grain. Chúng rớt xuống như mưa axit thôi. This toxic precipitation, cái sự mưa mà độc hại này, theo lượt in turn, nó gây thiệt hại những cái tòa nhà, cánh rừng và food crops. Những cái vụ mùa lương thực. These toxic fumes are also typically pumped out of the exhaust of cars. Những cái khí thải độc hại này thì cũng điển hình được bơm ra khỏi những cái ống xả thải của xe hơi, xe máy và máy bay, posing to pose a health risk, to cái gì đó, to cause a health risk, to gây ra vấn đề sức khỏe cho gì, cho con người và động vật cũng như vậy. Alright, Miss Diệu, please. The main contributors, những con đầu nha. Oh, sorry. The main contributors to so-called climate change, an ongoing controversial topic in the last few decades. Decades. Con dấu từ đây để bị sai nè. This is decades. Carbon dioxide. Carbon dioxide and methane, which both have an undeniable ability to trap heat once it cannot escape. The buildup of heat in the atmosphere. The buildup of heat in the atmosphere. The buildup of heat in the atmosphere causes the global temperature. Đó là causes nha, kéo dài nha. Causes the global temperature. Causes the global temperature to increase gradually. Changing the seasons and the living conditions for many species on Earth. This results in the rapid loss of many species
leading to extinction, which inevitably inevitably have a negative impact on the biodiversity of our ecosystem. Okay, the main contributors. Động từ to contribute to nha, tự nhiên với từ to nha. Contribute to, cống hiến cho cái gì đó. Like for example, to contribute to our country, cống hiến cho đất nước của chúng ta. Contribute to our country. The main contributor, người cống hiến, hoặc là nó còn có nghĩa contributor có nghĩa là lý do chính nữa. The main contributors, những cái lý do chính của cái được gọi là climate change, của cái được gọi là biến đổi khí hậu á. Một cái ongoing, controversial. What is controversial? Contra chống lại. Verse là lời. Lời nói chống lại là tranh cãi. Mang tính tranh cãi. An ongoing controversial topic. Một chủ đề mang tính tranh cãi mà cứ đang diễn ra ở trong một vài decades vừa qua. Từ cái Sài Gòn đó, decade, trong một vài thập kỷ vừa qua, nó chính là những cái gì? Số 10 là nó chính là những cái carbon dioxide, CO2 and methane, CH4, mà cả hai này đều có cái khả năng không thể từ chối bỏ được. To deny something. Deniability. Deny là chối bỏ cái gì đó. Thường là chối bỏ sự thật. Normally people deny the truth. Deny the truth. Chối bỏ sự thật chẳng hạn. Thì là undeniable ability. Khả năng không thể chối bỏ được. The trap heat. Để giữ nhiệt lại. Once it cannot escape. Một khi nó không thể trốn thoát được thì sao? The build-up. It means, the build-up means sự tích tụ. The build-up heat in the atmosphere. Sự tích tụ của nhiệt ở trong bầu khí quyển. Atmosphere. Atmosphere. Bầu khí quyển. Nó có 4 âm lần nha. Atmosphere. Cái sự mà build up, cái sự mà tích tụ của nhiệt ở trong bầu khí quyển causes the global temperature. Cái global temperature, nhiệt độ toàn cầu nó gia tăng một cách từ từ. Changing the seasons, nó thay đổi mùa. Changing the seasons and leaving the living conditions for many species on Earth. Thay đổi cái điều kiện sống đối với nhiều cái giống loài trên trái đất. Điều dẫn đến gì? The rapid loss of many species. Sự mất đi nhanh chóng của nhiều giống loài. Leading to number 12 is leading to extinction. Dẫn đến sự tuyệt chủng, extinction of which inevitably, what does it mean? Inevitably means unavoidably. Không tránh khỏi. Thì muốn tắt cái từ đó ra. So basically, in là không nè. Cộng với lại exit là thoát ra nè. Cộng với able là có thể nè. Exit thì biến âm thành là exit. It's just like when you change the sound, it's basically being changed. Exit become evit. So inevitably, you cannot escape. Không thoát được, mà không thể tránh khỏi. Have a negative effect on the biodiversity
of our ecosystem. Và không thể tránh khỏi có một tác động tiêu cực lên trên cái sự đa dạng sinh học của những hệ sinh thái của chúng ta. Okay. Who next up? Anh lượt ai ta? It's me. Oh yes, sorry. Number 14, okay. Deforestation has also contributed greatly to Has also contributed greatly to this global issue, as millions of hectares of millions of hectares. Wait, cái từ này có hai tác động nha. forest. So this word, it can be Contribute. Yeah. Contribute. Nếu mà cái này cũng có là contribute nè. So you can say contribute or contribute is fine. Yeah. But it sounds better as contribute, right? Nó nghe tốt hơn nếu mà nó ổn hơn nếu mà có chữ contribute, right? Yeah. Yeah, it's contributed greatly to this global issue. As millions of hectares of pristine forest Pristine forest are cut down to build cities, factories, and farms. Soil erosion and flood. Dùng nhiều sức hơn. Erosion and floods. Kéo dài. And floods have occurred much more frequently. Farming has also polluted the land with artificial fertilizers, pesticides, and artificial fertilizers. Nhưng đầu nha. Pesticides and other chemicals, rendering them unusable unusable after a while and turning them to semi-arid deserts. This not only causes the planet to be less green, but also forms part of the reason why natural disasters occur. Natural disasters occur much more often than in the past. Okay, good. Thank you. 14 is what? Deforestation. Sự phá rừng nó cũng đã cống hiến vào rất là lớn cho cái vấn đề toàn cầu này. Tức là nó cũng có một cái phần rất là nặng cống hiến vào cho cái vấn đề toàn cầu này. Khi mà cái chữ as có thể có nghĩa là gì? Khi mà, when á. But as can also mean because of. Bởi vì hoặc là khi mà hàng triệu hecta của những cánh rừng nguyên thủy, pristine forest. Những cánh rừng nguyên thủy. Hàng triệu hecta cánh rừng nguyên thủy bị cắt xuống để xây dựng những thành thị, những cái xí nghiệp và những nông trại. Cái sự soil erosion, sự xói mòn đất và những cơn lụt lội and floods nó đã diễn ra thường xuyên rất là nhiều. Cái chuyện farming là chuyện làm nông nghiệp. Nó cũng gây ô nhiễm đất với những cái artificial fertilizers, những cái phân bón hóa học, những phân bón mà gọi là nhân tạo á. Pesticides là những cái thuốc trừ sâu và những hóa chất khác. To render something cộng một tính từ. So to render something plus an adjective, it means to cause something to become cộng một tính từ nữa.
gây ra cho cái gì đó trở nên, cần một tính từ, gây ra cho nó trở nên unusable. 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 Unusable, không xài được. Không thể sử dụng được sau một thời gian. And turning them into semi-arid deserts. Biến chúng thành sa mạc mà bán hoang mạc. Semi-arid deserts. So it means that these deserts, there are still some trees there, but most of them are sand. Phần đông là cát nhưng mà vẫn có chút xíu cày. Semi-arid deserts. This not only causes the planet to be less green. Điều này không chỉ gây cho hành tinh nó ít xanh lá cây hơn, but also forms part of the reason why. Nhưng cũng gây một phần của lý do tại sao. It forms part of the reason why. Cái gì đó? Nó của lý do tại sao, cái gì đó? Natural disasters, những thảm họa thiên nhiên nó diễn ra rất nhiều, thường xuyên hơn so với trong quá khứ. Okay. Now, let's do 1.10. Please read again exercise 1.9 and find words that are synonymous. Synonymous. Những cụm hai. Synonymous. I'm sure it's second, right? Synonymous. Yeah. Synonymous. Những cụm hai đó. Synonymous. So we have the word synonym. Synonym. Synonym means same name, hay còn gọi là đồng nghĩa. So synonymous. Mang tính đồng nghĩa. Kiếm từ nhưng mà nó đồng nghĩa với mấy cái đống này. Find words that are similar to this one. So you have 10 of those things. Okay. Let's try this one, shall we? Thử đi mọi người. I will not explain this one, but I'll let Miss Mo and Miss Diệu try to do this one on their own. Các bạn thử tự làm này nha, xong rồi em giải thích sau. Okay, you have 4 minutes to look at exercise 1.9 again. Find all the words that means this. Các bạn nhìn lại cái đoạn đọc. Tìm tất cả những cái từ mà nó có đồng nghĩa với những cái thứ sau đây. Thử đi, 4 phút, you have 4 minutes now. Okay, so let's do 1.10 now. Right, so we need to find a word that means something natural, unspoiled by human activities. Một cái gì tự nhiên, nó không có bị spoiled. Spoiled, cái y ngắn L nè. So IL, so spoiled. Unspoiled. Unspoiled. Không bị làm hủy hoại, không bị làm hư. Một cái gì đó tự nhiên không bị làm hư bởi con người hoặc là con người. What's that? Pristine. Of course. Number 1 is pristine. Very good. Number 2, increase or develop quickly. Gia tăng hoặc là phát triển rất là nhanh. Soar. To soar. So check this word out. Nó là o kéo dài nha mọi người. O. And it doesn't run because the net is bad. It lags, you know. It doesn't even run, you see. Soar. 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 O kéo dài. Number 3, the waste gas from an engine, especially a car. Cái khí thải từ cái động cơ, đặc biệt từ cái xe hơi. What is it called? Cái khí thải. Number 3, it's basically exhaust. Nó có thể là ống xả thải hoặc là khí thải nha. Exhaust can be the tube that come out of the car or bike, but it can also be the gas that come out of that too. Có thể là cái gas, cái khí ga đến từ cái ống xả thải đó, hoặc là cái bản thân cái ống xả thải đó luôn.
So number 4 is when plants and animals died millions of years ago, they are corpses or remnants. So the word remain, còn sót lại, it will lead to the word remnant, tàn tích còn sót lại. Or we also have another noun, remains, động từ danh từ remain nha, những gì còn lại. So the corpses, corpse, kéo dài, corpse, xác chết, corpses, remnants, break down and become these. Khi cây và động vật chết hàng triệu năm về trước, những cái xác của nó hoặc là remnant, tàn tích của nó break down, nó phá hủy, nó bị nó tách ra và trở thành những cái này. Fossil. It is fossil fuel, nhiên liệu hóa thạch nha mọi người. Number 5, unquestionable, không thể đặt dấu chấm hỏi được. Tức là sao? Không có gì để hỏi được. Unquestionable. It means it's very clear. It's very clear. Or it also means undeniable, isn't it? Không thể chối bỏ được. Tại vì nó là một cái gì rõ ràng quá rồi. It's so clear, you cannot deny it. Unquestionable. Okay, falling rain, mưa rơi xuống. What is it called? Water. It's precipitation. Lượng mưa rơi xuống. What is the word you're trying to use? Water drop. Well, water droplets. Yes. Những hạt mưa. Well, it can be a good answer as well. Có thể là một cái đáp án đúng chứ. Water droplets. Nhưng mà cái từ precipitation nó hợp hơn, tại vì falling rain nó nói về cái mưa nói chung, chứ nó không có nói về từng hạt nước nhá, nói riêng nha. Falling rain talk about rain in general, the whole thing. So precipitation is a better option. Water, like rain droplets, it's just a little droplets, particular, điển hình, cụ thể. But rain is a whole thing, you know. But either way, cách nào cũng được. Either way, it's all good. Number 7, to cause someone or to cause something to be in a particular state. To be in a particular state. Ở trong một trạng thái cụ thể. Gây ra cho ai đó hoặc gây cho cái gì đó, nó ở trong một cái trạng thái cụ thể. Or to become, hoặc là để trở thành cái gì đó. To render, exactly. It's to render. Okay, number 8. Exceeding. Động từ to exceed. Y kéo dài nha mọi người. Exceed. Vượt quá. Exceeding any previous documented success of something. Vượt quá bất kỳ những cái thành công được ghi lại nào trước đó của một cái gì đó, of something. Greater, bự hơn, to hơn, lớn hơn. Longer, dài hơn. Better, tốt hơn. Faster, nhanh hơn. Vâng. Than anyone else before. Nhanh hơn, tốt hơn, đẹp hơn, lớn hơn bất kỳ những thứ khác trước đó. What's it called? Record breaking. Yes, it's record breaking. Phá kỷ lục. Number 9, when the last creature of a species dies, it is called. Khi mà cái sinh vật cuối cùng của một cái giống loài nó chết, đây được gọi là Extinction. It's a noun, yeah. So extinction, một cái danh từ gọi là extinction, phải đúng? Number 10, the number and types of animals and plants living in a particular area. Số lượng và chủng loại của những động vật và cây cỏ sống trong một khu vực cụ thể. Ecosystem. Yes, it's biodiversity, actually. Ecosystem is what? It talks about the relationship between many things in an area, living in an area. The main focus here is the relationship, okay?
Cái chữ ecosystem hệ sinh thái á, Cooperation. nó tập trung vào cái chính, đó chính là cái mối quan hệ giữa các giống loài trong một cái khu vực. Mối quan hệ nha. Biodiversity talks mainly about different types of them. Cái sự mà đa dạng sinh học á, nó đánh vào cái chuyện gì là chính? Đó là sự đa dạng, là nhiều loài. Còn ecosystem hệ sinh thái nó đánh vào gì? Mối quan hệ giữa các loài trong một cái khu vực nào đó. You know, right? Okay, you Yes. understand. What about Okay, good. population? Population is basically just the number of creatures in an area. Population, quần thể, trong sinh học quần thể tức là, hoặc là quần thể một dân số, nó chính là cái số lượng của cá thể trong một cái khu vực. Cái tập trung này nó tập trung vào số lượng. Population focuses on the number, số lượng. Biodiversity focuses on how many different types. Biodiversity tập trung vào chuyện là nó có bao nhiêu chủng loại khác nhau. Ecosystem focuses on the relationship between different species in an area. Còn cái chữ hệ sinh thái nó tập trung vào cái gì? Mối quan hệ giữa các giống loài trong một khu vực. You get it, right? Yes. Okay, very good. It's important to know these differences, I think. Biodiversity focuses on how many different types living in an area. Có bao nhiêu chủng loại khác nhau trong khu vực. Ecosystem focuses on the relationship between things in an area. Còn cái từ gì cũng mất tiêu rồi, what's the other one? Population. Population. Thank you. Population focuses on how many creatures live in an area. Nó có bao nhiêu giống loài, bao nhiêu con sống trong khu vực đó, chính là quần thể, chính là cái quần thể. Còn cái biodiversity là có bao nhiêu loại khác nhau. Okay, it's different, okay? So you have to understand these differences, okay? Yes. Ví dụ ta nói là quần thể sói, quần thể hươu cao cổ, quần thể rùa, quần thể cá sấu. Nhưng mà hệ sinh thái bao gồm rất là nhiều con khác nhau của nhiều loài khác nhau. Còn cái đa dạng sinh học á, thì nó tập trung vào cái mối quan hệ giữa con này ăn con kia, hay là con kia sống nhờ con nọ, you know? Đó là mối quan hệ giữa các con trong một cái khu vực. Đó là ecosystem đó. Right, okay. So anything else? I don't think there's anything else now. So it's the end of Unit 24, which is, I think, one of the easiest topic in IELTS. But you won't see that easy in number 25, I'm afraid. Cái chủ đề 25 thật sự không có dễ đâu các bạn. It's not easy, so study well this one. Okay, but anyway, on Monday we'll do grammar anyway. So on Friday, next Friday we'll do the law, okay? Okay. Thứ hai mình học grammar, thì thứ sáu tuần sau mình học cái the law nha mọi người. Okay. Right, bye mọi người. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.